Sau khi các bạn móc xong cái phần viền hàng thứ 7 cùng với cái canvas này thì các bạn sẽ đánh dấu. Trước tiên các bạn sẽ đo cái tấm móc này theo chiều dài là khoảng 33 phân và chúng ta sẽ chia đôi, tức là chúng ta sẽ chia 33 phân. Chúng ta cái phần mà để làm cái phần mà gập của cái quai ấy, thì chúng ta sẽ trừ ra 3 phân, nghĩa là 33 trừ cho 3 là còn 15 phân. 15 phân là thân trước và thân sau, nghĩa là thân sau và nắp á. Thì các bạn sẽ gắn khoen đê ở phần giữa này, đây nó là khoảng 16 và 3 phân chia đôi là 16 phân rưỡi nằm ở đây. Các bạn sẽ đánh dấu ở đây, và từ đây đến đây là 3 phân, từ cái đầu này đến đầu này là 3 phân. Sau đó các bạn sẽ gắn cái khoen đê, đưa chỉ điểm. Các bạn sẽ gắn cái khoen đê vào cái bên này, đây từ đây các bạn sẽ gắn ở giữa nhé, hai bên. Và các bạn muốn cho nó chính xác, cho nó đều thì các bạn sẽ đếm ô canvas lên và chúng ta đánh dấu là rất là đều luôn ạ. Các bạn sẽ đánh dấu theo canvas và đánh theo cái cm cũng ở đây. Và sau đó các bạn gắn khoen đê, hoặc là các bạn có khoen u thì các bạn sẽ gắn khoen u vào để chúng ta luồn dây xích qua làm quai. Sau khi các bạn làm xong cái phần móc xong á, thì các bạn sẽ qua cái phần móc thân trước. Mình móc xong rồi mình mới gắn khóa với lại gắn chân túi và chúng ta khâu quả trám sau nhé. Trước tiên thì các bạn sẽ đo bề ngang của cái tấm thân sau và nắp này. Các bạn đo được khoảng 20 cm thì các bạn trừ đi khoảng 1 phân, có nghĩa là các bạn sẽ móc một cái dây xích khoảng 19 cm. Hoặc là các bạn xem cái tấm mình móc trước ấy, là 19 cm là khoảng bao nhiêu mũi, thì các bạn căn cái số mũi đấy, các bạn sẽ lấy số mũi tương ứng với 19 cm để chúng ta móc cái thân trước. Bởi vì nếu mà mình dựa vào cái số mũi này ấy, thì nó sẽ dư nếu ta móc thân trước thì nó sẽ bị đùn trùng và cái tấm móc của chúng ta sẽ không đẹp. Bởi vì cái phần mà viền này chúng ta thêm hàng thêm mũi nhưng mà thực chất là nó rất là khít, cho nên chúng ta sẽ căn theo cái kích thước của cái túi chúng ta làm và chúng ta dựa vào cái tay móc của chúng ta trên cái mũi đó là số mũi tương ứng với cái số cm là khoảng 19 phân, thì nó 19 phân như thế rồi khi mà chúng ta nẹp canvas vào nữa thì nó ra khoảng tầm 20 cm là vừa với cái bề rộng của cái tấm thân sau và nắp. Giờ mình sẽ móc sang cái tấm thân trước. Thì để móc tấm thân trước này thì các bạn sẽ gầy một cái dây xích khoảng 19 cm. Ở đây mình theo cái tay móc với theo cái sợi mình đang có này, mình sẽ gầy là 37 mũi xích, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37. Sau đó các bạn quay đầu và bỏ cái bây giờ chúng ta tiếp nhất các bạn sẽ móc cái phần thân trước. Để móc được phần thân trước thì các bạn sẽ đo bề ngang của tấm móc là 20. Nếu mà 20 thì các bạn sẽ móc một cái dải bính là khoảng 19 cm. Vì chúng ta trừ đi một phân là nẹp canvas nữa, chúng ta móc dải bính tương ứng như thế. Dải bính khoảng 19 cm là các bạn móc khoảng 37 đến 39 cm tùy vào cái tay các bạn móc. Các bạn móc vừa tay nhá.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Các bạn móc khoảng 39 là trong đấy có cả cái phần bính để mình lên hàng nữa. Các bạn móc khoảng 39 thì các bạn sẽ quay đầu và móc mũi hạt gạo, mũi chữ X cho mình ngay vào chân thứ hai. Mỗi chân mũi một mũi móc đơn. Các bạn nhớ móc vừa tay, không chặt và cũng không lỏng. Cái số bính, số mũi thì các bạn nên dùng số chẵn, bởi vì cái này mình còn chừa cái hàng để mình gắn cái chốt của cái khóa vào, mà cái chốt thì mất khoảng 2, mình sẽ bỏ trống 2 ô, tức là hai mũi. Các bạn gầy cái số mũi tương ứng với cái cách các bạn móc, tức là tương ứng với cái tay móc của các bạn, để cái số mũi nó vừa với cái thân thân sau và nắp mà mình đã móc. Không nhất thiết là phải theo số mũi như mình đã móc, bởi vì mỗi người có cái cách móc khác nhau, cái sợi khác nhau, rồi cách mình móc lỏng hoặc là chặt tay khác nhau, cho nên cái số mũi sẽ khác nhau. Còn nếu mà các bạn móc theo mình thì các bạn cứ tháo ra ngoài, bởi vì sẽ không có vừa. Cho nên ở đây mình hướng dẫn theo cái kích thước túi, chứ mình không có hướng dẫn theo cái số mũi mình là các bạn phải bắt buộc phải móc theo mình theo cái số mũi như vậy. Đến cái mũi cuối cùng thì các bạn cũng móc như vậy, và các bạn lên hàng thì các bạn quay đầu và móc ngay tại chân mũi đầu tiên, mũi móc đơn, và các bạn cứ móc như thế cho đến hết hàng. Các bạn khi mà các bạn móc đến hàng thứ 3 thì mình sẽ chừa cái lỗ để chúng ta gắn cái chốt khóa vào nhé. Cái lỗ đấy nó sẽ ở giữa, và mình chừa 2 lỗ này. Mình sẽ đếm mũi này, mình móc 38 mũi thì mình chia đôi trừ 38 trừ 2 là 36, 36 chia 2 là 18 nhé. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18. Sau đó các bạn sẽ móc 2 bính để chừa chúng ta gắn lỗ vô, và các bạn móc lỏng tay cái phần bính nhé, và chừa 2 lỗ. Các bạn móc ở lỗ thứ 3 này, 1, 2, và các bạn móc cho đến hết hàng. Hàng sau thì các bạn chỉ có quay đầu và móc tiếp. Các bạn xem, chừa cái này để các bạn gắn cái khóa vào được nè, gắn cái chốt khóa vào được. Và các bạn sẽ lên hàng như vậy. Hàng sau các bạn sẽ móc vào luôn cái phần bính này, các bạn sẽ móc vào đây. Các bạn sẽ lên như thế cho mình là 31 hàng, thì nó tầm cao khoảng 14 đến 14,5 14 cm, 13,5 đến 14 cm, trong cỡ đó, 14 cm.
thì các bạn sẽ nẹp canvas, cắt cái tấm canvas vừa đủ cái miếng móc của mình và mình nẹp canvas vào làm xong cái phần tấm thân trước. Còn phần đáy thì các bạn sẽ móc lên 3 cũng như vậy, 38 bính, 38 mũi móc đơn, tức là mình sẽ gầy 39 bính và mình lên khoảng 7 cm. Ở đây là mình lên khoảng 6 hàng 16 hàng, khoảng 7 cm này, để chúng ta ra được cái đáy là 8 cm, đường ngang khoảng 19, và chúng ta lên được 6 hàng. Nếu mà nó không có vừa 19 thì các bạn kéo ra một chút xíu nhé. Nói chung là các bạn tự ứng biến để cho nó vừa đủ cái kích thước của mình. Và đây là cái phần đáy sau các bạn móc xong 16 hàng thì các bạn sẽ nẹp canvas cho mình. Còn cái phần bên hông thì các bạn sẽ gầy cho mình 16 bính thì các bạn sẽ móc mỗi hàng là 15 mũi hạt gạo hay còn gọi là mũi chữ X, và các bạn lên cho mình 31 hàng để nó tương ứng, nó bằng, các bạn lên bằng với cái tấm hình trước á, khoảng 14 cm này các bạn. Và chúng ta lên vậy xong thì các bạn sẽ nẹp canvas vào, sau đó chúng ta gắn khóa đầy đủ và may lót túi rồi ráp túi vào. Thì chúng ta sẽ, sau khi các bạn gắn khoen u vào rồi thì chúng ta khâu quả trám vào cái phần giữa tấm móc để chúng ta tạo một cái hoa văn cho cái túi. Đây các bạn, trước tiên các bạn sẽ làm như thế này. Sau đó các bạn sẽ lên 4 hàng, 1 2 3 4, và các bạn đâm vào hàng này. Từ cái hàng này các bạn đếm qua 4 mũi, 1 2 3 4, đó chúng ta. Sau đó các bạn gióng xuống hàng này, đâm lên. Các bạn khâu một chiều trước, khâu một chiều rồi xong rồi thì chúng ta sẽ quay lại khâu chiều còn lại, và các bạn sẽ lên đây tiếp 1 2 3 4, khâu vào đây. Rồi hạ xuống đây, các bạn khâu tiếp vào đây. Các bạn cứ làm như thế cho đến hết hàng 2 4. Và các bạn nhớ chừa một đoạn đó. Và các bạn cắt một đoạn sợi vừa đủ thôi, đừng có dài quá thì chúng ta sẽ bị rối, cái sợi chúng ta khâu sẽ bị rối, cho nên chúng ta chỉ cắt đoạn vừa đủ thôi. 2 4. Đó, các bạn cứ khâu lên khâu xuống như thế, khâu xéo và khâu xéo một phía trước, rồi chúng ta khâu hết hàng, chúng ta mới quay qua khâu xéo phần ngược lại để cái đường khâu của chúng ta được đều. Đó, các bạn cứ khâu xéo như thế. Hết hàng rồi thì chúng ta sẽ ngược lại. Đó. Các bạn lại đâm lại vào cái lỗ này. Và chúng ta sẽ làm như thế cho đến hết hàng. Sau đó chúng ta sẽ khâu tiếp cái hàng phía dưới. Hàng tiếp theo á, chúng ta sẽ khâu cho đến hết cái phần bên trong này. Và chúng ta sẽ được cái hoa văn gọi là hình quả trám.
đây tại vì mình thích cái quả trám nó nhỏ cho nên mình khâu nó nhỏ. Mình cái quả trám, cái số bính mình móc thế này nè, mình sẽ dựa vào cái quả trám trước đó mình đã tính toán như thế nào. Còn các bạn thích mà quả trám nó bự hơn một chút xíu thì các bạn sẽ tính toán như thế nào để cho có kích thước vừa ý thích của mình và nó đủ cái phần quả trám lớn hơn mà các bạn tính toán. Các bạn sẽ tính toán bề ngang và bề dài và số hàng, số mũi và số hàng như thế nào để cho nó vừa với quả trám và vừa với kích thước của các bạn. Ở đây mình khâu tượng trưng cho các bạn xem, và sau đó là các bạn sẽ bấm cái này và ướm thử khóa. Lúc đó các bạn sẽ bấm cái này, các bạn cắt đi và các bạn sẽ ướm thử khóa, chứ mình chưa có gắn khóa ngay bây giờ. Đó. Khóa thì ở đây mình sử dụng cái khóa nhỏ này thì nó có cái chốt của nó sẽ làm bắt vít. Chốt của nó là bắt vít cho nên mình sẽ phải chừa cái lỗ. Còn nếu mà các bạn sử dụng cái khóa lớn hơn thế này thì nó chỉ là nó có hai cái cạnh này để mình gắn trực tiếp vào, không cần phải chừa lỗ. Và có một cái miếng rời, các bạn sẽ bắt nó vào cái miếng này cho nó không có bị chảy ra ngoài. Đấy. Nó sẽ có miếng rời này, các bạn sẽ xuyên qua rồi xuyên qua xong rồi các bạn gắn cái này vào rồi bẻ ra. Cái này thì đơn giản hơn, còn cái này nếu mà là bắt vít ấy, thì nó rất là chắc, không có dễ bị xúc ra. Ở đây mình sử dụng khóa nhỏ, và cái khóa này các bạn thấy có cái chữ Chanel này, rồi có cái chữ Paris này. Đó. Và sau khi các bạn ướm khóa xong rồi thì chúng ta sẽ gắn. Các bạn có thể cắt lót túi để khâu vào. Trước tiên thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái phần đế này. Các bạn sẽ gắn cái chân đế vào. Thông thường thì mình sẽ gắn ở vị trí này 1, 2, 3, 4, 5, 6, canvas thứ 6 từ đây, và cái này ô thứ 4. Còn vị trí như thế nào các bạn sẽ tự gắn ha. Chân túi thì cũng tùy mình thích gắn chỗ nào thì gắn sao cho nó hợp. Còn mình thì thường gắn như thế nên mình hướng dẫn các bạn gắn ở vị trí như vậy. Cái này cũng vậy, gắn qua 2, 4. Đó, các bạn gắn ốc vào, rồi các bạn gắn chân túi vào. Và các bạn bắt vít, các bạn gắn 4 cái như vậy nhé. 4 cái chân túi, nó là một bộ. Nó fit thật chặt rồi. Lưu ý là cái tấm móc nào các bạn cũng chừa 2, 4, 6, 2, 4, cũng chừa một cái lỗ, chừa cái dài cái sợi để chúng ta khâu vào với nhau nhé. Đây mình hướng dẫn cho các bạn sơ sơ ha. Đấy, các bạn bắt vô thì chúng ta sẽ có một bộ chân túi. Còn cái phần tấm hông thì các bạn sẽ cắt cho mình một đường khoảng một nửa ở giữa này. Sau khi các bạn làm xong thì các bạn cắt vải lót. Cái vải lót thì các bạn cắt theo cái tấm móc. Các bạn có thể, cái này mình cắt dư này để không có bị, các bạn sẽ đặt tấm móc lên miếng vải. Các bạn vẽ một đường và các bạn cắt một đoạn là dài hơn chút xíu, khoảng mỗi một bên là khoảng chừa 1 phân để chúng ta gấp và chúng ta khâu vào. Sau khi chúng ta cắt và may lót túi thì các bạn sẽ khâu lót túi
lót túi của những tấm móc các bạn đã móc. Khâu xong thì các bạn sẽ ráp cái túi vào với nhau. Ở đây thì mình cái tấm lớn này mình có làm cái khóa, các bạn có thể làm khóa cho cái tấm lớn này nó thành ngăn kéo phụ nhé. Các bạn cứ làm theo hướng dẫn rồi đến cái phần khâu túi. Sau khi các bạn khâu lót túi, còn ở đây mình hướng dẫn các bạn thôi bởi vì mình không kịp thời gian. Các bạn khâu lót túi xong thì các bạn mới làm, các bạn mới khâu các tấm móc lại với nhau. Các bạn có thể thêm một miếng móc ở ngay một miếng canvas nữa ở chân túi. Các bạn có thể khâu thêm miếng canvas ở chân túi và các bạn có thể thêm miếng canvas ở ngay chỗ cái tấm thân trước để cho nó cứng cáp hơn. Các bạn sẽ khâu vào cho cứng cáp hơn. Sau khi các bạn làm xong cái việc khâu lót túi thì chúng ta tiến hành khâu túi vào. Các bạn sẽ đặt ở đây, mình đã khâu trước một tấm bên hông này. Cái phần mà gãy khúc, cái phần gấp này thì các bạn sẽ để ở phía trên, còn cái phần mà các bạn không cắt thì các bạn sẽ tiếp xúc với cái đáy và các bạn sẽ căn cái miếng, có cái sợi khâu này các bạn sẽ để thế nào, để vị trí như thế nào để chúng ta khâu nó thuận tiện. Còn cái phần chốt thì các bạn sẽ để ở phía dưới tiếp xúc với đáy nhé. Các bạn lưu ý đừng có để nó tiếp xúc, nó đưa phía trên là sai đó. Đấy, các bạn sẽ khâu lại, khâu những tấm này lại, khâu tấm thân bên hông với lại tấm đáy với thân trước, hai bên hông luôn ha. Đấy, các bạn để tấm móc như thế này thì sẽ không có bị trùng với nhau nhé. Còn cái phần hông các bạn để thế này, phần đáy các bạn khâu xong cái phần thân trước với hai hông với lại một bên hông bạn khâu trước, rồi các bạn khâu với tấm đáy. Bạn sẽ khâu làm sao các bạn cho nó dính vô là được. Còn cái phần này sau khi các bạn khâu lót xong, còn cái phần này các bạn khâu quả trắng, các bạn khâu xong các bạn có thể cột lại nhé, cột chắc lại để cho nó không có bị tuột. Và các bạn lót túi. Còn cái tấm này thì các bạn sẽ để cái phần khóa ra ngoài, nó là cái phần nắp, các bạn sẽ gắn khóa vào và các bạn khâu. Phần nắp là chúng ta không khâu, các bạn sẽ khâu làm sao này, căn cái miếng móc thế này nhé, cái tấm hông này, và các bạn sẽ lui cái phần, các bạn sẽ đánh dấu lại để hai cái này nó dính nhau, nó bằng nhau ha. Các bạn khâu lại, bên này cũng vậy. Các bạn nhớ hướng cái mặt này lên trên nha. Đó, các bạn sẽ khâu lại. Sau khi khâu thì chúng ta sẽ giấu sợi và chúng ta hoàn thành gắn xích vào, luồn xích qua, chúng ta hoàn thành chiếc túi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái hướng dẫn này. Do mình không thời gian cận Tết nữa cho nên chắc mình không có hướng dẫn được cái phần chi tiết về cái khâu. Các bạn có thể xem những cái clip trước để chúng ta biết cách khâu túi vào với nhau ha, khâu những miếng móc vào nhau để tạo thành chiếc túi. Cảm ơn các bạn ha.